Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Sau lưng Khoai chính là em trai Khoai và hai bạn Thùy, chị Oanh và bé Su. Thì hôm nay Khoai đang ở xã Phi Điền, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, một trong những nơi rất là nổi tiếng về trái vải. Và mọi người đang trên đường đi tới hồ Cấm Sơn. Bây giờ là khoảng 5 giờ sáng, có rất là nhiều bà con chở những cái xe đầy ắp vải đi ra chợ để mà bán. Khoai đang ở xã Phi Điền, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, một trong những vùng chuyên canh vải nổi tiếng nhất nhì Việt Nam. Thổ nhưỡng và khí hậu đặc biệt khiến cho vải thiều Lục Ngạn nổi tiếng khắp nơi. Không những vậy, chợ vải ở đây cũng nổi tiếng không kém, đỏ rực cả một vùng trời mỗi khi mà mùa vải tới. Thương lái sẽ đi một vòng, kiểm tra kỹ xe vải và bắt đầu ra giá. Nếu mà giá cả hợp lý á, thì cái anh thương lái này sẽ viết một tờ giấy để đưa bà con giữ làm tin. Khoảng tầm 30 phút sau thì bà con ở mọi nẻo đường tập trung lại cái điểm thu mua vải càng ngày càng đông. Giá vải thì sẽ lên xuống theo từng phút, tùy vào thời điểm trong ngày và tùy vào nhu cầu của thương lái. Nếu mà thương lái gom đủ hàng thì giá vải sẽ thấp xuống, và ngược lại giá sẽ lên cao nếu mà thương lái vẫn chưa gom đủ hàng như ý. Phút này thì kẹt xe rồi mọi người, cho nên Khoai với lại Thùy với lại em trai Khoai quyết định là xuống xe đi bộ. Thật sự đi ra ngoài Lục Ngạn rồi mới cảm giác được cái chợ ở ngoài này nó nhộn nhịp và đông đúc khủng khiếp như nào. Mọi người có thể thấy trước mặt Khoai đông lắm, không thể nào mà đi xe máy len qua được luôn á, chứ đừng có nói gì tới xe hơi hay là xe tải. Ở đây á, dọc con đường này sẽ có rất là nhiều điểm cân. Những điểm cân mà hàng xịn để xuất khẩu đông lạnh cũng có, và những điểm cân mà hàng xấu hơn cũng có luôn. Và bà con sẽ bắt đầu dỡ vải ra đây, và thương lái họ sẽ xem trái vải và họ sẽ quyết định giá cả. Đúng nghĩa là đấu giá mọi người. Nếu mà thuận mua vừa bán thì thương lái sẽ thu mua và chất lên xe liền luôn. Còn nếu mà không có thuận giá thì bà con sẽ chở đi qua điểm thu mua khác để mà điêu giá tiếp. Cho nên nó tạo ra một cái đoạn đường rất là dài, kẹt xe và rất là nhộn nhịp và rất là đặc trưng ở Lục Ngạn. Hai em. Chuyến đi này Khoai được đồng hành cùng GrabMart trong chiến dịch hỗ trợ số hóa và quảng bá nông sản Việt Nam mình. Trong chuyến đi thì Khoai được trải nghiệm rất là nhiều điều thú vị, được cùng bà con hái vải giữa trời khuya 2 giờ sáng, được hiểu thêm về trái vải này, biết cách lựa chọn và bảo quản sao cho trái vải nó tươi lâu, và được ăn vải đã đời. Nhưng mà từ từ, trước tiên mình sẽ cùng nhau thẳng tiến tới hồ Cấm Sơn, nơi có hàng trăm hòn đảo trồng vải đang vào mùa. Bây giờ mình sẽ có một trò chơi là mình sẽ đếm xem tỷ lệ những chiếc xe chở vải trong những xe đối diện chạy về phía mình là bao nhiêu phần trăm. Đây, một chiếc chở vải, hai chiếc chở vải, chiếc này cũng chở vải luôn, chiếc này cũng chở vải. Khoai sẽ đếm thử 10 chiếc nha, xong rồi Khoai sẽ tắt camera. Tầm giờ này là bà con ở khắp mọi nẻo đường sẽ bắt đầu tập trung ra ngoài chợ vải để mà bán đấu giá vải. Đây, một chiếc này cũng chở vải luôn, và chiếc tuốt đằng xa kia cũng chở vải. Từ xa mình nhìn mình sẽ thấy sau lưng của mấy cô chú này đỏ rực, giống như đang chở một cái xe bông, xe hoa để ngày Tết nữa mọi người. Giới thiệu với mọi người đoàn du lịch ngày hôm nay. Chúng ta có hơn 10 người lận. Ở đây thì cảnh kiểu nên thơ lắm. Một bên là vải, cái đồi bên kia cũng là vải luôn. Mặt nước thì rất là trong, và sẽ đi thuyền ra tuốt cái hồ rộng lớn ngoài kia. Trường mặt hồ sẽ rộng là 2.600 ha. Nhưng vào mùa mưa như hiện nay này nó sẽ rơi vào 3.000 ha. Ôi là trời, bà lấy điện thoại ra bà để bà coi. Nên người ta gọi là đọc tài liệu. Đi ra đây cái cảm giác là đỡ cái tiếng cạch cạch liền. Đây, nguyên cái ngọn đồi này trồng vải luôn nè.
xung quanh những cái đồi, những cái đảo như vậy bà con sẽ trồng ngô, nhưng mà vì mùa mưa tới thì nước dâng lên nhanh quá nên mấy cây ngô, cây lúa nó bị ngập, nên mọi người thấy nó cháy hết rồi nè. Nước trong lắm. Bên đây cũng vậy, mọi người sẽ nhìn thấy mấy cái nhà mà lấp ló giữa mấy cái vườn trái cây lúc nào cũng cảm giác rất là hấp dẫn luôn á. Mà còn đây ở trên đồi, trên núi nữa. Ở trên cái mặt hồ Cấm Sơn mọi người có rất là nhiều hòn đảo nhỏ, và mấy hòn đảo đó là có nhà người dân ở trên đó, và có cả những cái vườn vải ở xung quanh cái nhà đó. Lát nữa mọi người có thể sẽ ghé ở trên một cái đảo, và trên đó chắc chắn là có vải rồi. Thì bà con cũng đang háo hức để được hái vải ở trên hồ Cấm Sơn ở Lục Ngạn, ăn nó sẽ ra sao. Đây là những người nuôi cá bè, là người ta sẽ giăng những cái lưới để người ta bắt cá ở trong đó, nuôi cá ở trong cái lưới đó. Địa điểm đầu tiên chúng ta ghé tới trên hồ Cấm Sơn là một hòn đảo, và Khoai thấy có vải lấp ló ở trên cây rồi. Chị ở đây đâu, ông bà ở đây không? Hôm nay ông bà không ở nhà, bà đi ra hồ đâu một lúc bà về, cứ lên đâu mà. Mọi người nghe một thông tin chưa? Cô chú chủ vườn hôm nay không có nhà, và vải thì chín trên cây. Vải này còn hơi xanh. Mít sạch. Thấy gọi là quả vải đó, toàn bảo quả vải thôi. Mà em thấy comment ở trên TikTok. Em cũng ăn con gà đấy. Bắt được cái sao bắt được? Dù là vải chưa có chín lắm nhưng mà vẫn rất là ngọt. Bắt được thì sao? Chưa chín lắm. Nhưng mà này còn có hộp nên Khoai sẽ kiếm cái trái vải lép. Thường trái vải lép nó sẽ dài dài, nhỏ nhỏ, thon thon và nó nhọn nhọn ở đít. Còn trái không lép thì nó mập hơn, nó ú hơn. Ôi nhìn cái cơm nó dày cui luôn. Cắn ra nhé. Dạ. Mà nó còn màu trắng nữa. Cái trái vải lép, hộp lép, cơm chắc hơn, vị cũng đậm hơn. Rồi, đó mọi người thấy Khoai nói đúng không? Đó là lý do mà Khoai nói là nếu mà mình ăn cái trái lép này là nó ngon hơn nhiều, cơm nó chắc hơn, mà cái hộp nó nhỏ hơn, giá nó rẻ hơn. Hy vọng là sau clip này sẽ có nhiều người ăn trái lép hơn một chút. Đây có 3 con gà nó rất là gan, nó tới gần mình nè mọi người. Mình rờ tay như vậy nhưng mà tụi nó cũng không sợ lắm. Anh bắt cho em cái con chim vàng nha. Ôi là trời, anh bắt như vậy mà hai con kia vẫn nhìn thôi chứ nó không chạy. Hai con gà này thân thiện quá. Kiểu này về tụi nó chắc bị sang chấn tâm lý hết đó, mình cứ bắt nó. Bye bye. Lại đây. Chip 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 chip. Giới thiệu với mọi người đây là cái gimbal. Cái gimbal chạy bằng lúa với gạo nha mọi người. Đúng á. Thấy chưa? Hay thiệt. Cô đang kể là cô đến đây ở từ năm 96 mà đến hơn ngoài năm 2000 mới bắt đầu có điện. Diện tích của cái đảo này là 2 ha. Cô tên là Thuyền, còn chồng tên là Trưởng, thuyền trưởng. Thật luôn? Thật luôn. Wow. Người ta đi hỏi thông tin nó phải như thế. Sống ở đây chứ không? Thuyền trưởng thì ai dám động vào nữa. Qua đây chơi thì ăn đâu cô nhé. Dạ. Cô. Mình sẽ xin thêm một trái nữa. Bây giờ thì mọi người sẽ lên thuyền trở lại và đi qua một cái đảo để mà lấy thịt gà, cá, xong rồi mình sẽ đi nướng gà. Hai cô người mẫu quảng cáo vải trên hồ Cấm Sơn. Ở đây em rao tới mai cũng không có ai mua luôn. Ở trên hồ có một cái nhà hàng, có một cái quán nho nhỏ. Người ta bán mấy cái món mà kiểu dân dã, gà, cá. Khi mà mọi người tới cái hồ này có thể ghé đây để ăn. Nhưng mà Khoai quyết định là mình sẽ tới đây để mà lấy gà và lấy cá mình đã đặt từ trước, để đem ra đảo ngồi ăn thì thích hơn. Ôi, cái quán này là đúng là nguyên một cái đảo luôn á, một cái đảo nhỏ nhỏ mini. Ôi, chó sủa. Ôi mát quá, mọi người thấy nước trong nè. Hoa sim cả, cây hoa sim cả. Mèo. Du lịch nữa mà nó đi đầy đoạn, đi đầy. Bao giờ gà chị ăn xong, ôi con mèo này. Theo nên nghe. Đứng đây cho mình vuốt rồi. Hôm nay là ngày đầu tuần
cho nên là nơi đây cũng không quá nhiều khách và mọi người quyết định là thôi ở trên đây ăn luôn. Bây giờ là giống như mình bao chọn cái đảo này rồi đó mọi người, chỉ có nhóm mình thôi cho nên sẽ lựa chỗ đẹp. À, cái con bọ cái giống cái cây nè, nó giả làm cái cọng cái cây khô á mọi người. Gọi là con bọ gậy á? Không biết nữa. Con bọ cây à? Hay nhở? Có sợ không? Con bữa mình nướng nó bự hơn. Sao nãy em Thùy nè, em rất hổ báo mọi người, nhưng mà cái con nhỏ xíu gì lại sợ. Đây chỉ không sợ với con ốc thôi nhá. Con bò hộp nướng của mình không tay. Sao nó không bò ra mà nó cứ bò người? Đi xuống đi con. Ôi nó bò nhìn thấy thương thiệt á. Nó như bị tật nguyền á. Nó cứ đi cà nhắc á. Đây là cá chép. Mọi người thấy chú ướp ở phía trên mình con cá, hình như có riềng hả chú? Riềng, lá mắc mật. Có mắc mật. Ướt. Lửa mình nhiều quá, siêu nóng luôn mọi người. Đứng ở đây cách xa 1 mét mấy 2 mét nhưng mà cái sức nóng của than này khủng khiếp, tại vì cái đống than của mình lớn quá. Mình sẽ để em cá ở đây và em sẽ chín dần. Tổ phong cách trên quê nhà nướng cải luôn. Nó đỡ bị khô đúng không ạ? Chân trâu, thời điểm chân trâu. Con cá sẽ được bôi lên một xíu dầu cho đừng khô, với lại một hồi nữa nó cháy cái da ăn sẽ ngon hơn. Bật cái chế độ robot nè, chỉ làm được một việc thôi. Thấy ôi mềm rồi, chín rồi, thơm quá. Thơm. Bắp nướng nhưng nó vẫn còn kiểu không bị khô, vẫn còn ẩm, thơm, ngọt, dẻo. Rồi đúng là bắp là luôn luôn là cái món mà mình nằm trong danh sách đầu tiên mà mình có thể ăn suốt từ giờ cho tới khi mình chết đó mọi người. Hồi nhỏ nó phải kể mọi người một câu chuyện. Mẹ Khoai hay nói là ăn rau bắp này sẽ được sống lâu 100 tuổi. Và tới tận bây giờ mình vẫn tin câu chuyện đó. Mặc dù mình biết là ăn rau bắp tốt thiệt, nhưng mà chắc là sẽ không thể nào sống lâu 100 tuổi được như lời mẹ nói đâu. Xưa mẹ có nói với em câu đó không? Không. Chắc mẹ chỉ dụ được anh thôi. Bắp nướng mà nó mềm như bắp luộc đó ha, không bị khô. Hết luôn hả? Chưa. Gì vậy trời? Không mệt hả? Ê quay mặt trên coi. Nói chuyện với Khoai đi. Mẹ tên gì vậy? Xà quá. Xà quá. Của ai trời? Đi qua đây chơi. Khùng quá. Chiêm qua xả hả? À chú đã chiên qua xả hả chú? Chiêm qua rồi, chiêm Dạ. qua xả rồi. Giờ nó cái độ thơm nào có rồi. Dạ. Nếu mà nước màu đỏ đỏ chảy ra là chưa chín. Nè. Ôi chín lắm không? Chín rồi hả? Thôi bỏ ra nhé. Được rồi, bỏ ra đây. Bên đây con cá đã được đem ra. Nhiệm vụ câu cả. Hey. Rồi. Thanh ạ. Trong ruột đó là hỗn hợp lá mắc mật, riềng với lại gia vị. Nó có thôi.
Nào có. Dạ. Hay là cho cháu mang đi. Nước canh nữa nhỉ? Phải lấy cả nước sâu luộc nữa. Nước chấm ớt là thiếu ấy. Lúc nãy mà mình quyết định ra đảo thì không biết bây giờ mâm cơm của mình ra sao ha. Vài giờ luôn. Wow, đây là con cá nướng lúc nãy được chia ra Chia sẻ rất là nhanh. dòng vào trong cái muối tiêu chanh này với lại cái phần huyết gà. Ngoài này mọi người hay làm nước chấm gà kiểu này. 2, 3 vô, 2, 3 vô, 2, 3. Toàn là nước ngọt thôi mọi người. Đủ cốc chưa ạ? Có ai thiếu không ạ? Ai thiếu đưa tay. Có ai thiếu phải không? Dạ có ạ. Người ta làm cái hệ thống ấy mà chắn. Mấy con tôm này kiểu giòn tan trong miệng luôn á. Ngọt, thơm, có vị béo béo của dầu. Ăn giống như ăn snack. Vậy là xong một buổi trưa no nê trên hồ Cấm Sơn. Phần tiếp theo của clip này, mình sẽ cùng nhau đi đến một cái vườn vải rất là đẹp. Xong rồi mình sẽ cùng nhau hái vải lúc 2 giờ sáng và đóng gói vải để mà chuyển về cho Rockmart trong Sài Gòn. Và bây giờ chúng ta đang ở xã Phi Điền, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang. Một trong những vùng chuyên canh vải nổi tiếng nhất nhì Việt Nam. Sau lưng Khoai là 3 đứa nhỏ. Thật ra là Khoai đang ở một cái vườn vải. Mà vườn này vào ngày mai 2 giờ sáng Khoai cùng với mọi người sẽ đi hái vải. Ở đây Khoai thấy bà con trồng vải dọc theo cái sườn đồi như vậy cũng thích lắm. Đây, khắp bốn bề đều là vải kiểu gần chín hết trơn rồi nên nhìn kiểu mê lắm. Lần đầu tiên mà Khoai tới Lục Ngạn, Khoai rất là bất ngờ vì nguyên cái con đường phía trước kẹt xe. Toàn là xe container với lại xe người ta đóng vải để đi xuất khẩu á. Mệt không? Tiến lên, tiến lên. Đó, đây là cái cây vải lai sớm là mọi người thấy nó chín hết rồi. Còn vải thiều vẫn còn xanh. Ui, xin cảm ơn. Hái cho chú chùm này đi. Chùm bự nhất. Đứa nào hái đứa sẽ chịu trách nhiệm ăn hết cái chùm đó. Không, nó giận, nó giận. Đây là vải thiều, còn đây là vải lai chín sớm. Trời ơi, con hái từng trái hả? Khoai sẽ hái một chùm ở trên đây. Ok, rồi, chú cảm ơn con. Đó, mọi người nhìn bằng cảm quan thì có thể nhìn thấy hai giống vải này có sự khác nhau như thế nào. Thật ra cái vải thiều này vẫn chưa chín lắm đâu. Khoảng tầm 1 tuần nữa nó sẽ đỏ hơn. Mình sẽ ăn cái vải chín sớm trước. Vải lai chín sớm này thì nó sẽ chín sớm hơn vải thiều khoảng 1-2 tuần. Rất là ngọt, thơm thoang thoảng. Còn đây là vải thiều. Ôi trời trời, lột y chang cái trứng cút mà mọi người thấy không? Khi mình lột ra nó còn một cái lớp vỏ mỏng ở trong. Thường ấy, hồi nhỏ dưới quê Khoai hay lột kiểu vậy lắm. Có nghĩa là mình lột làm sao cho nó thành cái trứng cút rồi mình mới ăn á. Rồi Khoai sẽ lột cho nó lòi cái cơm ra. Cơm quả vải thiều mọi người sẽ thấy nó có vẻ mềm hơn, vỏ cũng có vẻ mềm hơn luôn. Và nhìn nó mọng nước hơn. Dù trái vải thiều nó xanh hơn, nó chưa đủ ngày, nhưng mà cái vị ngọt của nó Khoai cảm giác là đậm hơn. Cái mùi vải cũng nhiều hơn. Ui, nó bị tét luôn rồi. Rồi, xin cảm ơn. Ngọt liệm luôn mọi người ơi. Ngọt ngọt ngọt. Không có ăn cái bên đây nè, cái bên đây mới ngọt nào. Cái này chín này. Bên này là nhà mình à? Bên nhà mình là ai? Nói thì nói, vải thiều Khoai cảm giác là nó ngọt đậm đà nhất và nó thơm nhất so với vải lai hay là vải u hồng. Quay về cổng muối rồi. Xong rồi anh em đâu có ăn thử rồi, ngon. Xong anh em nổi tiếng. Yeah. Đâu đầy xin chữ ký. Ui anh ơi cho em xin chữ ký. Ngọt không? Cô này là trái nào hỏi cũng kêu ngọt hết trơn. Vườn nhà của anh Phúc có một giống vải lai cũng khá đặc biệt và chưa có phổ biến nhiều ở Việt Nam mình, đó là giống vải không hột mọi người. Không có hột hoặc là hột rất là nhỏ. Cái này là trồng được mấy năm rồi anh? 3 năm rồi. 3 năm nó được bao nhiêu đây? Tí thôi. Đây này xuống đây sai hơn này. Quay dưới.
Trái nó đỏ như vậy nhưng mà vẫn là chưa chín đúng không anh? Thì nó vẫn còn cái vệt xanh này không luôn. Nhưng mà nó dính vào nhau. Rồi. Tay ra. Không hạt luôn. Không hột luôn. Không có một cái màu đen nào luôn. Quả to này mà không có hạt này. Sao nó bự dữ. Quả này không có hạt luôn này. Ô, quả to mới không có hạt luôn đấy. Nó sẽ không phải là ngọt đậm giống như vải thiều mà nó sẽ hơi có vị hơi chua, ngọt ngọt. Chắc là vì trái này nó vẫn chưa có đạt được cái độ chín đó. Nhưng mà cơm chắc giòn. Cái cây vải cũng tương tự như cây nhãn ở dưới miền Tây mình là nó sẽ có rất nhiều những cái khoanh như vậy trên gốc, trên thân cây chứ. Đúng là trên thân cây. Đấy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Đó. Đối với mọi người vì sao người ta phải khoanh cái thân, cái nhánh của cái cây vải hoặc là cây nhãn như vậy. Khoa sẽ cho mọi người 3 giây nha. 1, 2, 3. Đơn giản thôi mọi người, là đây là một trong những cái phương pháp để kích thích cho cây nhãn và cây vải nó ra bông đồng loạt. Vì hiện tại thì thời tiết hoặc là khí hậu này nọ điều kiện không còn thuận lợi để mà cây nhãn cây vải nó cứ tự ra bông đồng loạt như hồi xưa nữa. Cho nên là bà con phải dùng cái cách này để mình khoanh cái vỏ cây như vậy sẽ ngăn cản sự trao đổi chất giữa cái bộ rễ và cái cây. Thì cái cây nó tưởng nó sắp chết. Khi cái cây nó tưởng nó sắp chết thì nó sẽ ưu tiên việc sinh sản hơn là cái việc nó tồn tại. Cho nên là nó sẽ tự động nó đồng loạt nó ra bông. Thì khi mà nó ra bông á, thì sau này thì cái này nó sẽ liền lại thì nó sẽ sống tiếp. Tất nhiên là để làm được cái việc này thì cái cây này nó phải đạt được tiêu chuẩn về cái độ xanh, sức khỏe hay là cái gì đó. Và người ta khoanh thì người ta chỉ khoanh khoảng tầm 70-80% số lượng nhánh thôi chứ không phải là khoanh hết 100%. Và cái cách khoanh nó cũng phải cần có kỹ thuật để cây nó thể lành lại được. Nên Khoa ra đây Khoa thấy là cây nhãn với cây vải có rất là nhiều sự tương đồng về cái việc kích thích ra bông như vậy. Lục ngạn thì rất là nổi tiếng về vải ở Việt Nam mình rồi, nhưng mà thường Khoa thấy những cái vải ngon nhất á, thương lái người ta thu mua trước hết và người ta đem đi xuất khẩu phần lớn rồi. Cho nên là vải ngon thì ít khi về được dưới Sài Gòn hay là Hà Nội hay những cái vùng khác. Cho nên đợt này Khoa đồng hành cùng Grabmart. Một phần nữa là mình sẽ có thể đóng những cái kiện hàng, những trái vải ngon nhất để chuyển vào cho Grabmart. Bây giờ thì phía bên kia là hoàng hôn bắt đầu xuống rồi. Sẽ về nhà để mà ăn tối và chuẩn bị cho 2 giờ sáng ngày mai mình sẽ có một cái buổi hái vải rất là thú vị. Yeah. Cộng với việc là được đi rồi. Con dậy sớm. đi luôn. 5 giờ sáng. Ok. 2 giờ sáng. Cố lên. Bạn Thùy sắp bỏ cuộc rồi mọi người. Chị á, chị gánh lên đến đây đấy, mãi cái này cơ. Dạ. Có mệt không? Dạ. Dạ không mệt lắm đâu. Tụi con chỉ đi theo chơi thôi mà. Dạ. Lên đây, lên trên này ngắm xong rồi quay phim nhỉ? Dạ. Nào, các em lên nào. To với cả mã tươi. Khi hái mọi người thì bà con sẽ hái hơi sâu vô một chút. Xong rồi mình sẽ xuống mình tước lá bớt đi. Tước lá xong rồi về mình lại cắt đi thế này. Dạ. Mình cắt đi đẹp. Mình làm sao phân biệt được cái loại nhất, loại 2 đồ ha Quyến? Chỉ anh với. Cái loại một để phân biệt cái loại vải lai sớm loại 1 với loại 2 thì cái loại 1 là nó mã nó tươi với cả nó giãn hết gai rồi. Có nghĩa là cái nó căng ra, nó không còn sần sùi nữa. Nó ít sần sùi đi. Nó ít sần sùi. Đây, nó giãn hết gai ra đây rồi. Màu nó cũng màu nó sáng hơn. Còn nếu mà cái loại 2 thì màu nó xỉn hơn một ít. Và mà khi mà mình xử lý đá thì cái loại 1 này nó còn càng tươi hơn. Nó sẽ không bị thâm hay là bị nó không bị thâm ạ. Còn nếu mà loại 2 là xử lý đá là vào là nó bị thâm. Em còn trái nào loại 2 đó không cho anh nhìn trực tiếp anh phân biệt dễ hơn. Nguyên cái chùm đó là loại 1 đúng không? Khoai đang đứng nhưng mà Khoai đứng bằng chân trụ vậy nè mọi người.
Tại Khoa sợ bị trượt patin xuống đồi. Quyến đang lựa cái loại 2 cho Khoa coi để so sánh với lại loại nhất. Cái loại 2 thì nó chưa được mịn gai lắm. Đây, mịn gai với cả chín màu nó sẫm hơn này. Và trái nó cũng... Vàng, trái nó bị méo hơn. Và nó không được tròn. Nếu mà mình vào ống kính thì cảm giác là nó gần hao như nhau, nhưng mà mình nhìn thực tế thì nó sẽ phân biệt. Ví dụ như trái này là loại 2 này. Vàng đấy ạ. Vâng. Nhưng mà cái trái bự bự bên đây thì cũng có thể coi như loại nhất được. Trái vải là một trong những cái trái mà khó bảo quản và vận chuyển nhất luôn mọi người. Tại vì thường 1-2 ngày sau là nó bắt đầu bị héo hoặc là bị thâm. Nhưng mà có một điều đặc biệt là vải ở Lục Ngạn thì nó sẽ giữ được độ tươi lâu hơn, nó cứng trái hơn, là do một phần nữa là do chất đất ở đây nó nhiều kali, và do cái kỹ thuật canh tác của bà con ở đây nữa, cho nên thành ra trái vải ở đây thường là sẽ tươi lâu hơn 1-2 ngày so với vải ở những cái vùng khác. Mọi người có thể thấy là xa xa sẽ có những cái đốm sáng mà nó kiểu chớp chớp lập lòe, là thường những đốm sáng đó là bà con đang hái vải. Bây giờ mới bắt đầu vào mùa vải sớm thôi. Chủ yếu ở đây bà con trồng vải thiều là nhiều. Vải thiều khoảng 1 tuần, 2 tuần nữa lận. Cho nên là vẫn còn chưa nhiều bà con hái vải đâu. Đó, những cái đốm sáng mà nó lấp lánh từ xa là bà con đang đi hái vải. Bên đây nè. Ở Lục Ngạn thì Khoa thấy bà con trồng chủ yếu 3 giống vải. Đầu tiên là giống vải u hồng là chín sớm nhất. Đây là giống vải mà mọi người sẽ nhìn thấy nhiều nhất ở ngoài chợ hoặc là trong cửa hàng siêu thị này nọ. Vì vải này nó sẽ có một cái đặc điểm là dễ trồng, dễ thích nghi khí hậu. Thậm chí ở Tây Nguyên người ta có thể trồng được giống vải này luôn. Giống vải thứ hai mà giống vải mình đang hái đó là giống vải lai chín sớm. Vải này thì trái nó sẽ có lớp vỏ dày, dễ vận chuyển, bảo quản. Mấy đứa bạn Khoa đang leo lên trên đây. Lên đây dữ vậy? Và cái giống vải thứ ba là giống vải mà nổi tiếng nhất và được mệnh danh là có mùi vị cũng giống như là hương vị ngon nhất ở Lục Ngạn, đó là vải thiều. Vải thiều chín vụ nó sẽ chín trễ hơn so với vải lai chín sớm khoảng 1-2 tới 3 tuần. Vì lý do vì sao mà Khoa không phải đợi tới cái khi vải thiều chín Khoa mới quay, mà Khoa lại quay cái lúc mà hái vải lai chín sớm như vậy. Tại vì nếu mà đợi tới lúc đó mới quay thì khi mà Khoa đăng cái clip lên á thì người ta đã hái bán hết trơn rồi. Mọi người đâu có kịp để mà vào Grabmart mua nữa, đúng không? Cho nên đợt này Khoai kết hợp cùng với Grabmart trong chiến dịch quả ngon vào mùa lên Grabmart mua. Đây là cái chiến dịch hỗ trợ số hóa và hỗ trợ bà con nông dân có thể tiếp cận được với những cái kênh phân phối hiện đại hơn. Và Khoai cũng cảm thấy vui vì mấy tháng qua Khoai đã đi cùng Grab trong trái sầu riêng nè, xong rồi bơ nè, sắp tới là có thể những cái loại nông sản khác như là xoài nữa. Và mong mọi người khi mà xem clip này có thể hiểu hơn về trái vải ở Lục Ngạn, về việc lựa chọn một cái trái vải chất lượng nó kỳ công ra sao. Và mọi người nhớ lên Grabmart để mà mua vải ủng hộ bà con ở đây nha. Đó là làm hợp tác xã thì bọn em sẽ có thể làm đổi cho nhau á, làm cùng đông cho nó nhanh vui hơn. Đổi công. Có nghĩa ở đây mình sẽ nhà nào mà chưa có vải chín thì mình có thể đến nhà kia để phụ, hoặc là sẽ dồn vào để làm cùng nhau cho nhanh ấy. Ví dụ như là không phải cần bao nhiêu, có thể là chia nhau ra mỗi nhà 2-3 tạ, hoặc là có thể dồn vào cùng một nhà làm luôn. Vì hàng này là chuyển vào trong Sài Gòn cho Grabmart, thành ra là mọi người đặt bó 1 kg 2 kg thôi. Vâng. Còn bà con ở đây thường bó một cái bó 4-5 kg. Còn 2 túi này. Con đi trước đi, tôi nhầm xuống. Đâu, viện nó ở đâu đây? Đây sang đây. Để lấy chị sách. Lục Ngạn Xanh là tên của hợp tác xã của mọi người ở đây. Chủ yếu hồi xưa tới giờ bà con ở đây sẽ đem vải ra ngoài chợ vải để mà bán đấu giá mọi người. Nhưng mà dạo gần đây thì cũng có nhiều hợp tác xã của người trẻ. Mọi người sẽ bao tiêu kiểu thu mua với giá cả ổn định hơn, chứ không có phải là bấp bênh hoặc là hên xui giống như kiểu đấu giá vải ở ngoài chợ vải. Vì đặc thù của trái vải mọi người, nếu mà mình hái vào ban ngày thì có mặt trời rồi thì cái trái vải nó sẽ không còn tươi nữa, và mẫu mã nó cũng sẽ không có đẹp. Cho nên bà con sẽ phải hái vải vào lúc sáng sớm như vậy. Lúc này thì thời tiết mát mẻ, trái vải hái xuống nó sẽ tươi lâu hơn.
Ở trên đồi mọi người đi phong cảnh nhìn thích quá, xa xa thì mấy cái đốm sáng. Đây là mấy cái thùng xốp để vận chuyển vải. Không có bà cắt đi 4 ngón tay. Vải tươi xong rồi mình nhúng vô trong nước đá. Nước đá lạnh này giúp cho vải nó lạnh sâu, xong rồi mình bỏ vào trong cái thùng giữ lạnh, nó sẽ không bị sốc nhiệt. Và nó khi nó về tới Sài Gòn hoặc vận chuyển đến những cái nơi xa hơn thì nó sẽ vẫn giữ được độ tươi. Thật sự là nãy giờ Khoa rất buồn ngủ mọi người, tại vì sáng mình phải dậy sớm á. Nhưng mà sau khi nhúng cái tay vô đây thì tỉnh ngủ được một xíu rồi. Giờ Khoa nghĩ Khoa sẽ tiếp tục nhúng cái mặt Khoa vô thì sẽ tỉnh ngủ 100%. Giỡn thôi, giờ sẽ phụ Thùy để vớt những cái vải đã được ngâm lạnh ở trong đá này ra. Khoảng 5 phút là đúng không? Đúng rồi. Không, bây giờ nó lạnh là ăn ngon rồi nè. Để cho anh một trái đi. Có trái nào rụng ra không? Tôi bán hàng lại một đấy đâu Xin có rụng. cảm ơn. Đấy nhỉ? Anh lột mất cái cuốn anh ơi. Như câu nói cũ, trái vải ướp lạnh nó sẽ ngon gấp 100 lần. Bây giờ thì mọi người sẽ bắt đầu giống như là mình sơ chế vải để mà mình có thể đóng vào thùng để mà chuyển vào trong Sài Gòn. Chuyến vải này sẽ là chuyến vải để cung cấp cho GrabMart. Và nếu mọi người có lên GrabMart để mà đặt mua vải ủng hộ bà con á, thì mọi người sẽ có thể nhận được những cái trái vải này. Không những có vải không đâu, mà trên GrabMart còn có bán rất là nhiều những loại trái cây khác. Ví dụ như sầu riêng, bơ, hoặc là sắp tới Khoa có thể giới thiệu thêm xoài và rất nhiều nông sản của Việt Nam mình đang được bán ở trên đó. Nhớ lên trên đó ủng hộ nông sản Việt Nam nha. Và bây giờ Khoa sẽ tiếp tục cùng với mọi người, mình sẽ sơ chế và đóng thùng vải vào trong những cái thùng này để gửi vào trong Sài Gòn. Ở trong đây thì sẽ có sẵn một cục đá lớn và được bỏ trong bịch kính như vậy để nó không có bị chảy ra, nó làm ướt vải của mình. Thì vải sau khi mình đã được ngâm vào nước lạnh hồi nãy thì mình sẽ chất vào trong đây và đóng vào trong thùng xốp như vậy thì nhiệt độ nó sẽ thấp, và khi vải nó đi xa nó sẽ không có bị ảnh hưởng đến chất lượng. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.